Tên gọi Đồng Tháp 10 có phải xuất phát từ cái tháp 10 tầng của nước Chân Lạp hay không? Đồng Tháp 10 không phải là địa danh hành chính mà là địa danh chỉ vùng, chỉ một khu vực rộng lớn không có ranh giới rõ ràng. Ở đồng bằng sông Cửu Long, do cư dân người Việt tự phát đặt vào đầu thế kỷ thứ 19 trong quá trình cư trú và khai thác trên vùng đất hoang vu này. Địa danh Đồng Tháp 10 có tên gọi dựa trên lịch sử phương ngữ học, chưa có những bằng chứng xác thực về nguồn gốc và thời điểm của tên gọi. Các giả thuyết trong dân gian về tên gọi Đồng Tháp 10 có những giả thuyết như sau. Giả thuyết 1. Ngày xưa, cánh đồng này thuộc một vương quốc giàu có, trong nước có 10 đời quốc vương. Mỗi ông xây cho mình một ngôi tháp làm nơi an nghỉ cuối cùng. Ngôi tháp của ông vua thứ 10 là ngôi tháp mà chúng ta đang nói, có nghĩa là tháp 10. Từ đó có lời đồn là trong tháp 10 có vàng. Giả thuyết thứ hai cho rằng đây là cái chùa. Tháp thứ 10 tính từ Lục Chân Lạp xuống nối liền các chùa. Tháp này là cái con đường lót đá. Giả thuyết thứ ba, đây là cái tháp 10 tầng của Chân Lạp. Có lẽ theo thuyết này nên chính quyền Ngô Đình Diệm vào năm 1958 cho xây lại một cái tháp 10 tầng cao 42m theo kiểu tháp chùa Thiên Mụ ở Huế, một loại hình kiến trúc Trung Quốc. Giả thuyết thứ tư, đây là tháp canh thứ 10 tính từ 3 sao vào gò tháp hoặc 10 tầng còn gọi là thang trong của nghĩa quân Thiên Hộ Dương để canh chừng giặc Pháp. Những phát hiện của khoa học lịch sử và khảo cổ học cho biết, Lê Hương trong một bài viết cho rằng tháp 10 là một trong những ngôi tháp bằng đá do vua Jayavarman VII sinh năm 1181 mất năm 1218 xây cất trên khắp lãnh thổ để thờ vị thần Bà La Môn Lokekvara là vị thần có chức năng trị bệnh cho nhân loại. Những ngôi tháp này được xây dọc theo những con đường lớn trong nước mà ngôi tháp trong Đồng Tháp 10 tính từ điểm xuất phát đứng vào hàng thứ 10. Thời gian đã tàn phá công trình kiến trúc này, dãy nhà gỗ tiêu tan, chỉ còn lại một tượng sư tử và một linh phù gọi là linh ga bằng đá. Dưới bệ có khắc chữ Bắc Phạn có nghĩa là Scamprit. Năm 1932, nhà khảo cổ học người Pháp Parmentier vào tháp 10 phát hiện ra ngôi tháp đổ nát và đã đọc những dòng chữ Phạn ghi trên ngôi tháp thứ 10. Trong hai quyển lịch sử thế giới Trung Đại và lịch sử Campuchia đều có nêu, vua Jayavarman VII ở Chân Lạp lập 102 bệnh viện phân bổ trong toàn vương quốc mà cả 4 đẳng cấp đều có thể được chăm sóc tại đây. Mỗi bệnh viện đều có xây một ngôi chùa nhỏ và ngôi tháp thờ thần trị bệnh Lokekvara. Người đã tìm thấy trên 30 bệnh viện, trong đó có 15 nơi đã tìm thấy cả bia đá với nội dung giống nhau, nói về ý định, việc cung ứng, tổ chức và chữa bệnh. Các nhà khảo cổ học thuộc trường Viễn Đông Bát Cổ cho rằng từ thế kỷ thứ 5 đến thế kỷ thứ 8, gò tháp 10 mang tên là Prasat Premloven, tức là 5 ngôi tháp ấy là 5 ngôi đền thờ, chứ không phải tháp có 5 ngăn, như là compartment hay 5 phòng hay là chambre, và đã từng là một trung tâm tôn giáo khá quan trọng có liên quan đến sự kiện vị thái tử Gunavaman, mặc dù còn trẻ tuổi đã được phong cho trị vì một lãnh thổ sùng đạo, được chinh phục từ đầm lầy vì ông là người vừa có đạo đức vừa có phẩm hạnh. Phần lớn các địa danh ở Nam Bộ mà chúng ta đang sử dụng hiện nay đều được hình thành muộn nhất là đến đầu thế kỷ thứ 19 và đã được Trịnh Hoài Đức tập hợp trình bày trong Gia định Thành Thông Chí vào khoảng năm 1820. Sau đó được thể hiện chi tiết cụ thể hơn trong Địa Bạ Nam Kỳ, xuất bản năm 1836. Ngoài các địa danh hành chính do nhà nước chủ động đặt bằng các mỹ từ Hán Việt, phần nhiều địa danh còn lại như tên xóm trong Địa Bạ thường chép là xứ, tên sông, rạch, dòng, gò, vân vân đều do nhân dân tự đặt ra được qua quá trình giao tiếp, thường là âm nôm, căn cứ vào các đặc điểm của đối tượng để đặt tên cho nó. Nhưng khi ghi chép vào văn tự thì các địa danh này được thay thế bằng ngữ âm Hán Việt, nên tháp 10 trở thành thập tháp. Khi thực dân Pháp chính thức chiếm 3 tỉnh miền Đông Nam Kỳ, họ chủ quan áp đặt cho vùng này một cái tên bằng tiếng Pháp, dịch sang tiếng Việt là Đồng Cỏ Lát hay là Đồng Cỏ Bàn. Nhưng dân ta vẫn gọi là tháp 10, luôn gắn liền với tên người Thiên Hộ Dương. Qua thời gian, tháp 10 trở thành tên gọi cho cả một vùng rộng lớn, Đồng Tháp 10, thay thế Đồng Cỏ Lát do thực dân Pháp áp đặt. Đến đây chữ Đồng, danh từ chung, trở thành một thành tố của địa danh Đồng Tháp 10 nên chữ Đồng viết hoa. Sau này người Mỹ đặt tên cho vùng Đồng Tháp 10 bằng cái tên tiếng Anh là dịch theo tiếng Pháp. Là người Việt Nam biết tự trọng nên dùng danh từ riêng Đồng Tháp 10 không viết dấu, chính hiệu, thay vì dùng tài liệu viết bằng tiếng Pháp hay tài liệu viết bằng tiếng Anh, vì đó là những cụm từ do người khác áp đặt.
người đọc chả biết nó nằm ở đâu. Tóm lại, địa danh Tháp 10 được hình thành vào khoảng đầu thế kỷ thứ 19 và đã nhanh chóng trở thành một trong những địa danh nổi tiếng trong phạm vi cả nước, mang nhiều ý nghĩa quan trọng về địa lý và lịch sử. Đồng Tháp, vùng đất với những điều duy nhất. Chùa Bà. Chùa có tên đầy đủ là Thất Phủ Thiên Hậu Cung, hay còn được gọi là Thiên Hậu Miếu. Chùa có lối kiến trúc đẹp đẽ, nhiều màu sắc, mang đậm phong cách văn hóa Trung Hoa truyền thống, xứng đáng là một cặp chùa ông, chùa bà duy nhất tọa lạc giữa trung tâm Sa Đéc. Nét độc đáo nhất trong chùa Bà là những cây hương vòng to như chiếc nón có tờ sớ được cài ở giữa. Khi thắp lên, tâm nguyện của người thắp như nhờ khói hương đem lời khấn nguyện bay xa lên cõi niết bàn. Nhà cổ Huỳnh Thủy Lê. Nhà cổ Huỳnh Thủy Lê tọa lạc ngay trung tâm thành phố Sa Đéc bên bờ sông Tiền thơ mộng. Ngôi nhà được xếp hạng di tích quốc gia này nổi tiếng bởi câu chuyện tình được nữ văn sĩ người Pháp Marguerite Duras ghi lại trong cuốn tiểu thuyết Người tình, đã được đạo diễn Jean-Jacques Annaud dựng thành phim. Mối tình xuyên biên giới Pháp-Trung với Huỳnh Thủy Lê là nhân vật chính khiến Sa Đéc ở Đồng Tháp cũng là nơi duy nhất trên đất Việt Nam có bối cảnh và là nơi xuất xứ của cuốn tiểu thuyết và bộ phim nước ngoài danh tiếng. Chủ ngôi nhà cổ là điền chủ gốc Hoa, nên chính giữa nhà là tượng Quan Đế, cửa khảm trai tinh xảo với lối kiến trúc Trung Hoa xa hoa và cầu kỳ. Vào năm 1895, ngôi nhà được xây dựng với nguyên vật liệu chính là gỗ quý, mang dáng vẻ một ngôi nhà truyền thống Tây Nam Bộ, tức là nhà ba gian. Nhưng đến năm 1917, ngôi nhà đã trải qua một lần sửa chữa lớn. Được xây dựng bằng gạch đặt bao lấy khung gỗ bên trong. Do đó, khi quan sát phần mặt tiền nhà, du khách cứ ngỡ là một ngôi biệt thự Pháp, nhưng khi bước vào bên trong, du khách sẽ choáng ngợp bởi vẻ đẹp của lối kiến trúc Trung Hoa. Tất cả vật trang trí bên trong đều được sơn son thép vàng. Khu di tích Xẻo Quýt. Khu di tích Xẻo Quýt là một trong những điểm dừng chân độc đáo du khách không thể bỏ qua khi đến Đồng Tháp. Nơi đây đã từng là căn cứ cách mạng của tỉnh ủy Đồng Tháp lãnh đạo nhân dân kháng chiến chống Mỹ từ năm 1960 đến năm 1975. Khu di tích Xẻo Quýt có hệ động thực vật rất đa dạng và phong phú, với nhiều loài quý hiếm. Đến thăm rừng tràm ở Xẻo Quýt vào mùa nước nổi, du khách sẽ có dịp tham quan di tích bằng xuồng chèo tay mới thấy hết được vẻ đẹp nơi đây. Điểm độc đáo và khác lạ ở đây là trên các thân tràm còn có loài cây dây leo bồng bông đeo bám, dày đặc đã làm tăng thêm độ che phủ phía dưới. Khu du lịch sinh thái Gáo Dòng. Khu du lịch Gáo Dòng nằm trong khu vực rừng tràm có diện tích khoảng 1.700 hecta, được xem là lá phổi của Đồng Tháp 10. Nơi đây còn có cái tên Ốc Đảo Xanh với cảnh quan thiên nhiên quyến rũ gồm 250 hecta rừng nguyên sinh, với những bưng trấp, lung, bào đầy sen, súng, lao sậy, những loài chim sinh sống và làm tổ quanh năm như trích mồng đỏ, còng cọp, le le, vịt trời. Du khách đến với Gáo Dòng sẽ cảm nhận được thanh bình và thích thú khi lên đên trên xuồng ba lá đi qua các kênh rạch, chạy xe đạp trong rừng tràm, nghỉ mát tại chòi lá của người dân và thưởng thức các món đặc sản miền Tây mùa nước nổi vô cùng độc đáo như rắn nướng mồi, rau mát, bông súng, vân vân. Vườn Quốc gia Tràm Chim. Đây là nơi có cảnh quan thiên nhiên tuyệt đẹp cùng hệ sinh thái vô cùng phong phú với khoảng 130 loài thực vật khác nhau, hàng trăm loài động vật có xương sống, hàng chục loài cá và hơn 198 loài chim quý hiếm như ngang cánh trắng, te vàng, bồ nông, già đẩy Java, sếu cổ trụi. Thời điểm tuyệt vời nhất đến với địa điểm du lịch này là vào mùa nước nổi, khung cảnh ngập nước, xanh tốt, điểm xuyến sắc hồng của hoa sen, hoa súng bừng nở cùng nguồn sản vật trở nên dồi dào và các loài chim như tụ họp về đây tấu lên bản nhạc rừng. Đến đây, du khách sẽ được tham gia các hoạt động thú vị như chèo xuồng ba lá, thu hoạch lúa trời, tham quan khu vực các loài chim tập trung sinh sản với hàng ngàn tổ chim. Làng Hoa Kiển Sa Đéc. Làng Hoa Kiển Sa Đéc là địa điểm khá quen thuộc với khách sành trong nghệ thuật chơi hoa kiển. Nơi đây với bàn tay điêu luyện của nhiều thế hệ nghệ nhân nên đã trở thành một điểm du lịch lý thú mang sắc thái độc đáo của vùng sông nước Cửu Long. Hơn 100 năm qua, Sa Đéc đã nổi tiếng khắp cả nước với truyền thống hoa kiển, cây cảnh như vạn niên tùng, kim quýt, nguyệt quế, mai vàng, mai chí thủy vân vân. Vào mỗi dịp Tết, nhiều bạn trẻ hay rủ nhau đến làng hoa Sa Đéc để tham quan. Chùa Phước Kiển. Chùa Phước Kiển hay còn gọi là chùa Lá Sen được xây dựng với nền kiến trúc độc đáo mang đậm dấu ấn Phật giáo. Điểm nhấn nổi bật nhất của chùa chính là những lá sen khổng lồ với đường kính từ 1,5 đến 2 mét, dày, gân lá to, mép cao đến 4-5 cm giống như một cái nia trông lạ mắt.
Đặc biệt lá sen này có thể chịu được sức nặng của một người lớn 70 kg. Nếu không được tận mắt nhìn thấy, chắc có người sẽ hoài nghi rằng dưới lá sen khổng lồ kia chắc có khung thép đỡ. Đến đây, du khách sẽ có khoảng thời gian tĩnh tâm, thư giãn trong không gian yên tĩnh và không khí trong lành của chùa và thắp nén nhang xin mọi điều an lành cho gia đình và người thân.